Tại sao các quán cà phê lại có thể đưa ra những khuyến mại đúng lúc mình cần thế nhỉ? Không lẽ họ biết trước tương lai? Rồi thì mình không biết ở đây á, các bạn có bao giờ tự hỏi ra là tại sao các cái hãng xe ôm công nghệ hoặc là các cái cửa hàng bán thức uống á, họ lại có thể gửi cho chúng ta các cái mã giảm giá, các cái mã khuyến mãi á, đúng vào cái thời điểm mà chúng ta cần không, mà còn đúng nhu cầu của chúng ta nữa. Thì để mà có thể làm được chuyện đó á, thì các cái hãng xe ôm công nghệ hay là các cái cửa hàng bán thức uống á, họ đã phải thu thập các cái dữ liệu gọi là dữ liệu của người dùng á, và sau đó tận dụng nó để mà gửi cho chúng ta đó. Thì một trong những cái ngành á, mà có thể hỗ trợ họ để mà thu thập dữ liệu người dùng á, đó chính là gọi là ngành khoa học dữ liệu. Thì trong video ngày hôm nay á, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn biết ngành khoa học dữ liệu là gì. Ok, intro lên. Thì trước khi bắt đầu cái nội dung chính của video hôm nay á, thì tôi sẽ bật mí cho các bạn là trong video ngày hôm nay, ngoài cái việc mà chia sẻ về các cái nội dung về khoa học dữ liệu là gì á, thì sẽ có một cái phần gọi là tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một cái khóa học về dữ liệu luôn. Và đặc biệt cái khóa học này á, là do chính của Microsoft cung cấp cho các bạn và nó hoàn toàn miễn phí. Nhớ nha, hoàn toàn miễn phí. Và Microsoft á, sẽ cung cấp khóa học này, và sau khi các bạn học xong khóa học này á, thì các bạn sẽ được cấp một cái gọi là cái chứng chỉ của Microsoft luôn về cái khóa học này cho các bạn nha. Rồi, vậy thì khoa học dữ liệu là gì? Khoa học dữ liệu á, đó là tên tiếng Việt, còn ở phần tiếng Anh á, người ta hay gọi là data science đó các bạn. Thì trong video hôm nay tôi sẽ toàn bộ sử dụng là khoa học dữ liệu tiếng Việt nha. Rồi, vậy thì khoa học dữ liệu á, nói chung á, nó chỉ là một cái ngành thôi. Cái ngành đó nó sẽ bao quát rất là nhiều các cái ngành nhỏ bên trong đó. Thì trong video ngày hôm nay á, lát nữa tôi sẽ giải thích rất là nhiều các cái ngành nhỏ đó cho các bạn biết nó là gì nha. Thì khoa học dữ liệu á, nó chỉ đơn giản thôi là các cái việc mà các bạn sẽ phải thu thập dữ liệu nè, xong rồi sau đó các bạn phải phân tích dữ liệu nè, tiếp theo sau đó là các bạn phải lấy các cái dữ liệu mà các bạn vừa mới phân tích được á, rồi áp dụng vào các cái thực tế. Thì thực tế thì mỗi công ty hay là mỗi ngành nghề nó sẽ có một cái cách áp dụng riêng khác nhau. Cái này nó sẽ phải tùy thuộc vào các cái ngành nghề đặc trưng của nó mà các bạn áp dụng nha. Thì sau đây tôi sẽ lấy cho các bạn một cái ví dụ mà các bạn có thể hiểu được các cái ứng dụng của khoa học dữ liệu nha. Thì ở trong cái ví dụ ngày hôm nay á, tôi sẽ lấy cho các bạn một cái ví dụ gọi là thực tế xíu. Tôi là một người rất là thích uống cà phê. Thì hôm nay tôi sẽ lấy ví dụ về các cái quán cà phê. Thì hai quán cà phê nổi tiếng của Việt Nam hôm nay tôi sẽ đề cập đến trong clip này á. Đầu tiên, cà phê Lowland. Thứ hai, The Coffee Villa. Đó, thì đối với tôi á, quan điểm cá nhân của tôi á, thì rất là thích cái hương vị cà phê của cà phê Lowland. Đó, nhưng mà tôi thì lại thường xuyên đến The Coffee Villa để mà uống cà phê tại đó. Các bạn có biết vì sao không? Thì lý do là do là cái quán The Coffee Villa họ đã thu thập rất là nhiều các cái dữ liệu của nhóm người mà khi mà nhóm khách hàng á, khi mà họ đến quán cà phê họ uống á, thì họ đã phân tôi, có thể là họ đã phân tôi vào một cái nhóm gọi là nhóm nhân viên văn phòng và thường xuyên uống cà phê vào khoảng khung giờ là 7 giờ rưỡi cho đến 8 giờ. Đó, thì trong khung giờ đó thì sẽ có rất là nhiều nhân viên phòng họ đến quán để mà họ uống cà phê hoặc là mua cà phê mang đi á. Thì họ đã tặng cho chúng tôi những cái gọi là những cái ưu đãi đó, gọi là chương trình khuyến mãi này nọ, và dành riêng cho nhóm khách hàng, là ví dụ như tôi nha, dành riêng cho khách hàng. Thì tôi cảm thấy là những cái đó là họ đã nghiên cứu hành vi của tôi rất là tốt, và họ khuyến khích tôi đến và sử dụng các cái dịch vụ của họ vào các cái khung giờ đó. Thì đó họ đã, tức là đó là một cái ứng dụng mà họ đã gần như là họ lôi kéo được người dùng từ người mà thích hương vị của một quán cà phê này nhưng lại chọn một quán cà phê khác để đến sử dụng dịch vụ của họ. Rồi. Thì ở đây có bạn nào là một fan mà hay sử dụng đặt hàng của xe ôm công nghệ không? Thì chắc chắn trong mùa dịch này thì chắc chắn ai cũng sử dụng đặt hàng xe ôm công nghệ rồi ha. Thì các bạn có thể để ý á, thì ở trên các cái hãng xe ôm công nghệ nó luôn có rất là nhiều các cái voucher kiểu dạng như là giảm giá 20.000 vào khung giờ vàng nè, đặt free ship vào khung giờ từ 3 giờ, ví dụ 3 giờ đến 4 giờ nè. Đó,
thì đấy cũng chính là một trong những cái ứng dụng mà các cái hãng xe ôm công nghệ á, họ đã sử dụng cái gọi là khoa học dữ liệu để mà có thể nghiên cứu trước các cái hành vi của người dùng, hoặc là họ hay đặt ví dụ như đặt đồ ăn thức uống vào các cái khung giờ nào á, và sau đó là đưa ra các cái chương trình khuyến mãi dành riêng cho các cái khung giờ đó để mà là gọi là kích cầu của các bạn. Đó, thì vừa rồi là các cái ví dụ rất là cụ thể mà các cái ví dụ như là như các cái ngành mà đồ ăn thức uống á, hoặc là xe ôm công nghệ á, mà họ đã sử dụng gọi là các cái dữ liệu á mà họ thu thập được, áp dụng vào trong thực tế để mà có thể tăng các cái tăng kích cầu của người dùng cho các cái hãng đồ ăn thức uống hoặc là xe ôm công nghệ á các bạn. Đó, thì những cái ứng dụng vừa rồi mà tôi kể cho các bạn nghe, nó chỉ là những cái gọi là ứng dụng nhỏ xíu của cái ngành khoa học dữ liệu vào mà áp dụng vào thực tế thôi. Thì thật ra cái ngành khoa học dữ liệu này nó còn rất là rộng luôn các bạn, nó có thể áp dụng được vào rất là nhiều các cái ngành nghề khác nhau luôn. Ví dụ như là trí tuệ nhân tạo nè, hay ngay cả machine learning nè, hay ngay cả gọi là ngành thị giác máy tính cũng có thể ứng dụng cái khoa học dữ liệu vào luôn. Nói chung là rất là nhiều luôn. Còn bạn nào á mà muốn biết về trí tuệ nhân tạo là gì, machine learning hay là deep learning là gì á, thì có thể vào cái trang của tôi, sau đó coi lại các cái video trước của tôi đã giải thích rất là rõ ràng về các cái từ phía trên rồi nha. Trí tuệ nhân tạo nè, machine learning và deep learning rất là kỹ rồi. Thì tôi sẽ lấy thêm một cái ví dụ nữa. Ở đây có bạn nào biết đến Facebook không? Hỏi chơi thôi, ai cũng xài Facebook. Vậy hỏi chi má? Thì các bạn có bao giờ tự hỏi là ví dụ như khi các bạn đang ngồi nói chuyện với bạn bè của mình á, các bạn nhắc đến một cái chủ đề nào đó, ví dụ như tôi nhắc đến các bạn đang muốn mua mèo đi ha. Đó, các bạn mua mèo, các bạn cứ nhắc đến mua mèo. Thì xong lát nữa các bạn vừa mới cầm cái điện thoại của mình lên á, Facebook các bạn, tôi đảm bảo luôn tràn lan đại hải toàn là về mèo. Đó, thì đó chính là một cái công cụ gọi là Facebook á, đã thu thập các cái dữ liệu qua dạng gọi là dạng âm thanh á, qua cái âm thanh mà người dùng đã nói á, Facebook thu thập các dữ liệu đó, sau đó tổng hợp lại và sử dụng các cái dữ liệu đó để mà có thể chạy đến các cái gọi là những cái quảng cáo về những cái chủ đề mà các bạn vừa nói xong á, để mà tiếp cận được đến chúng ta đó. Thì hiện nay á, ở Việt Nam á, tôi thấy là cái ngành khoa học dữ liệu này á, hiện tại nó đã bắt đầu phổ biến rồi. Thực chất là nó đã phổ biến luôn rồi đó các bạn. Thì có rất là nhiều các bạn đã quan tâm đến cái ngành khoa học dữ liệu này rồi. Nhưng mà tôi dạo một vòng quanh Google á, tôi nhận thấy có rất là nhiều các bạn đặt ra các cái câu hỏi là kiểu như là học ngành khoa học dữ liệu ở đâu nè, học ngành khoa học dữ liệu ra thì sẽ làm gì, hay là học khoa học dữ liệu có khô khan không, có dễ học không á. Thì nói chung là rất là nhiều các câu hỏi. Nhưng mà để mà trả lời cho các cái câu hỏi đó thì ở vị trí của tôi á, tôi khuyên các bạn chỉ cần trả lời một câu hỏi duy nhất thôi, đó là các bạn có thật sự đam mê với cái ngành khoa học dữ liệu này không, các bạn có muốn theo đuổi nó đến cùng không. Thì nếu mà các bạn có thể trả lời được câu hỏi đó thì tôi đảm bảo luôn những cái câu hỏi phía trên á sẽ không thành vấn đề nữa đâu, các bạn sẽ tự động trả lời được câu hỏi đó thôi. Và nếu các bạn có đam mê với cái ngành này á, các bạn theo đuổi nó đến cùng á, thì mình đảm bảo luôn cái ngành này sẽ cực kỳ thú vị và có thể áp dụng được rất là nhiều trong cái thời đại 4.0 hiện nay luôn. Thì ví dụ như tôi chỉ kể ra một vài ví dụ nha. Sau khi mà các bạn học xong ngành khoa học dữ liệu á, thì các bạn có thể trở thành một gọi là data engineer nè, Data engineer. hoặc là các bạn có thể làm data analyst nè, Data analyst. hoặc là nếu các bạn muốn sâu hơn nữa, các bạn có thể tham gia vào làm gọi là trí tuệ nhân tạo nè, hay là machine learning nè, gọi là máy học các bạn, thậm chí là cả deep learning nữa. Thì nói thật cái ngành này nó sẽ áp dụng được rất là nhiều trong các cái ngành mà gọi là ngành công nghệ 4.0 của tương lai các bạn. Đó, cho nên các bạn chỉ cần đặt ra một câu hỏi và trả lời được câu hỏi đó, đó chính là các bạn có đam mê ngành khoa học dữ liệu không, và các bạn có sẵn sàng để theo đuổi nó đến cùng hay không thôi. Rồi, thì bạn nào mà đã coi đến đây á, của video ngày hôm nay á, thì tôi cũng chia sẻ cho các bạn luôn một cái trang web của Microsoft mà ở trên đó sẽ cung cấp cho các bạn một cái khóa học về dữ liệu hoàn toàn miễn phí mà tôi có nói đến ở đầu video clip á.
Thì bạn nào mà tham gia cái khóa học miễn phí này của Microsoft á, thì đây có thể trau dồi các cái kiến thức của các bạn, và có thể đây sẽ là một cái bước đi, gọi là bước đi đầu tiên của các bạn trên con đường mà trở thành data scientist nha. Thì đây là một cái trang web, gọi là trang web chính thức của Microsoft luôn đó các bạn. Thì hiện Microsoft đang cung cấp cái khóa học này thì nó một cách gọi là hoàn toàn miễn phí. Thì cái khóa học này nó tên là Azure Data Fundamental. Thì mình sẽ để cái đường link của cái khóa học này ở phía dưới phần mô tả nha. Các bạn cứ xuống dưới phần mô tả kiếm cái đường link đó, sau đó click vô để có thể vô trang web của Microsoft để học nha. Thì Microsoft á các bạn, phải nói là rất là tâm lý luôn. Họ đã chuẩn bị sẵn trước luôn là có 2 phương thức cho các bạn có thể học luôn. Thì cái phương thức đầu tiên á thì là các bạn sẽ là tự học. Microsoft sẽ cung cấp tài liệu cho các bạn để các bạn đọc, sau đó là tự học. Thì ngoài ra đối với những cái bạn mà theo cái dạng mà thích học online á, thì Microsoft cũng đã chuẩn bị sẵn luôn các cái video có người dạy và hướng dẫn cho các bạn luôn. Thì các bạn có thể coi video đó để mà có thể học cái khóa học này nha. Thì sau khi mà các bạn đã hoàn thành cái khóa học mà cơ bản của khoa học dữ liệu rồi á, thì Microsoft cũng đã chuẩn bị rất là nhiều các cái khóa học gọi là nâng cao hơn á, để cho các bạn có thể thăng tiến trên cái con đường mà mình mong muốn á. Ví dụ như là data engineer nè, hay là data scientist nè, và ngay cả là AI engineer nè. Đó, thì mình sẽ để cái đường link này luôn để cho các bạn có thể coi và theo dõi các cái gọi là cái con đường thăng tiến của mình, hoặc là con đường mà các bạn chọn đó nha. Thì sau khi mà các bạn học xong khóa học này á, thì các bạn có thể tham gia một cái gọi là một cái kỳ thi do Microsoft tổ chức. Và sau khi các bạn vượt qua cái kỳ thi này á, thì các bạn sẽ được cấp một cái chứng chỉ do chính Microsoft cung cấp cho các bạn luôn nha. Thì để mà có thể cấp được cái chứng chỉ này á, thì các bạn sẽ phải đóng một cái khoản phí nho nhỏ cho Microsoft là khoảng 99 đô. Nhưng mà theo mình đó các bạn, thì đây là một cái khoản phí hoàn toàn xứng đáng, và nó rất là tốt cho các bạn ở tương lai luôn đó các bạn. Thì các bạn hãy tưởng tượng đi, thật ra ở Việt Nam mình á, chưa có một cái trung tâm nào có thể cấp một cái chứng chỉ gọi là chứng chỉ quốc tế cho cái ngành, cho cái khóa học này á. Thì các bạn tưởng tượng khi mà các bạn đi xin việc hay là các bạn đi apply công việc ở bất kỳ một công ty nào, nhưng mà các bạn có thể show cho công ty đó một cái chứng chỉ quốc tế do chính Microsoft cấp cho các bạn á, thì đó là một cái gọi là một cái tấm vé thương gia, tấm vé VIP cho các bạn để mà có thể apply vô bất kỳ công việc nào liên quan đến khoa học dữ liệu ở Việt Nam luôn các bạn. Rồi, thì video hôm nay đến đây thôi, nhẹ nhàng, tình cảm sâu lắng, không quá khó, không hack não như các video trước về trí tuệ nhân tạo, deep learning hay machine learning ha. Thì video hôm nay đến đây thôi, thì tôi cũng sẽ kêu gọi các bạn tiếp. Đó là tôi có một cái cộng đồng về trí tuệ nhân tạo á, tôi sẽ để đường link ở phía dưới phần mô tả của mình á, thì các bạn có thể xuống phần mô tả bấm vô cái đường link đó để mà có thể join vô các cái group về trí tuệ nhân tạo đó của tôi. Thì hiện tại trong cái group về trí tuệ nhân tạo đó của tôi á, đã có gần 3.000 người rồi, và hiện tại đang ở trong group đó đang trao đổi rất là sôi nổi, rất là máu lửa về các cái chủ đề xoay quanh về trí tuệ nhân tạo á. Thì bạn nào mà có quan tâm về ngành trí tuệ nhân tạo, hay là bất kỳ các cái câu hỏi nào mà có liên quan đến trí tuệ nhân tạo, machine learning, deep learning, hay là ngay cả về ngành khoa học dữ liệu này á, thì các bạn có thể tham gia vào cái group đó của tôi, có thể đặt câu hỏi. Thì tất cả mọi người ở trong cộng đồng đó có thể hỗ trợ bạn trả lời các cái câu hỏi hay là các cái thắc mắc đó của bạn nha. Rồi, thì thấy hay á thì hãy subscribe cho kênh trí tuệ nhân tạo của tôi nha. Rồi, video hôm nay đến đây thôi. Nếu mà các bạn muốn á, vì video tiếp theo của tôi làm về vấn đề gì á, thì cứ thoải mái comment ở phía dưới nha. Rồi, chào tạm biệt các bạn.